Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ bí quyết làm cánh gà chiên nước mắm. Món ăn mà nghe tên thôi khiến ai cũng thèm. Từng bước thực hiện loại bỏ mùi hôi của cánh gà. Công thức hoàn chỉnh để cánh gà có lớp ngoài giòn thấm sốt, bên trong thịt vẫn mềm ngọt, giữ được độ ẩm tự nhiên. Khi cắn vào, bạn sẽ cảm nhận được sự hòa quyện giữa lớp da giòn và vị đậm đà của nước mắm, cùng chút cay nhẹ của tương ớt và hương thơm của tỏi phi. Hãy cùng mình vào bếp làm ngay món ăn ngon tuyệt này nhé. Chúng ta đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu thơm. Món này mình phải có nhiều tỏi mới hấp dẫn nha các bạn. Chuẩn bị 20 g tỏi, mình cắt nhỏ và cho vào máy xay nhuyễn. Cắt một chút hành lá để trang trí. Gừng này mình sẽ gọt vỏ, cắt lát và đập dập ra. Hôm nay mình có 800 g cánh gà. Cánh gà này là phần trên, phần này là da nhiều, phủ đều để dễ áo nước mắm. Khi ăn gỡ thịt cũng rất là dễ. Phần thịt không quá nhiều, vừa phải để ăn không bị ngán. Bây giờ mình sẽ làm sạch cánh gà. Cho vào đây một ít gừng đập dập và nửa chai bia. Mình nhào trộn cho đều và bóp sơ trong khoảng 1 phút. Để ngâm ở đây một chút ha. Sau đó đem đi rửa sạch. Làm thế này sẽ đánh bay mùi hôi cũng như là các chất bẩn bám trên cánh gà. Phần cánh gà nào còn lông thì mình nhổ hết đi nha các bạn. Đây là phần cánh gà mình đã rửa sạch. Mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê nước mắm. Massage cho gà thấm gia vị nha. Tiếp tục cho vào đây khoảng 3 đến 4 muỗng canh bột chiên giòn để mình áo bột ha. Rắc đều cho phần cánh gà thấm bột và mình lăn cánh gà qua một lớp mỏng bột chiên giòn như thế này. Các bạn có thể thay thế bằng bột năng hoặc bột bắp cũng được, để khi chiên có độ giòn và lát nữa để mình áo sốt đó. Bây giờ mình chuẩn bị chảo để chiên cánh gà luôn nè. Dầu nóng khoảng 180 độ thì mình cho cánh gà vào chiên. Chiên cho đến khi cánh gà có màu vàng như thế này là được rồi. Mình vớt ra cho ráo dầu. Tiếp theo làm nước sốt. Cho vào một chút dầu vào trong chảo. Đợi dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi lên cho thơm. Phi đến khi nào tỏi ngã vàng như thế này thì tạm tắt bếp. Cho gia vị vào gồm có 2 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh nước. Khuấy đều cho tan gia vị. Sau đó bật bếp và đun sôi hỗn hợp. Tiếp đến mình cho phần cánh gà vừa chiên vào, đảo đều để nước mắm thấm đều vào những miếng cánh gà. Đảo đều tay cho đến khi cánh gà áo đều lớp nước mắm vàng óng như thế này ha. Khi thấy nước sốt cạn sệt và rút vào cánh gà như thế này là món ăn đã hoàn thành rồi đó. Mình bày ra đĩa, rắc thêm một chút hành lá hoặc rau mùi nếu thích. Món cánh gà chiên nước mắm ngon nhất khi ăn nóng. Có thể ăn kèm với cơm trắng hoặc là làm món nhậu thì rất tuyệt. Từng cánh gà được chiên giòn, lớp da vàng rượm bên ngoài, bên trong thịt vẫn mềm ngọt, đậm đà. Phần da gà thấm nước sốt nên càng lên màu vàng ươm óng ả. Nước mắm được pha chế đặc biệt, hòa quyện cùng với vị mặn ngọt hài hòa, thấm đều vào từng miếng cánh gà, tạo nên hương vị rất dễ ghiền luôn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp để thực hiện một món ngon từ thịt gà, món gà ram mặn. Với cách chế biến đơn giản, chỉ cần vài bước cơ bản là bạn đã có ngay một món ăn không chỉ thơm ngon mà còn đẹp mắt. Những miếng gà ram với lớp da màu nâu đỏ óng ả, thịt bên ngoài ngọt tự nhiên, thấm đều gia vị đậm đà, không hề bị khô, sẽ khiến cả nhà bạn phải hao cơm đó. Ở đây mình có 4 cái má đùi gà. Mình thích dùng thịt má đùi vì phần này mềm, giòn, không bị khô cứng như là thịt đùi hay là thịt ức. Tuy nhiên với công thức ướp này thì các bạn có thể sử dụng bất cứ phần thịt nào của con gà cũng được, như là đùi, cánh hoặc là ức gà đều ngon. Phần thịt này thì mình đã rửa sơ với muối và giấm.
Má đùi mua sẵn, sẽ có loại họ lóc xương sẵn cho mình rồi. Tuy nhiên hôm nay mình mua loại còn da và xương. Lóc phần xương này để dành nấu nước dùng. Còn phần thịt thì mình sẽ tách nhẹ nhàng, không để phần da bị rách ha. Phần da sẽ được giữ nguyên, khi ram sẽ lên màu rất đẹp. Tiếp theo để món ăn được mềm và thơm hơn, mình sẽ cho vào thố, ngâm gà với 200ml sữa tươi không đường, để khoảng 15 phút, sau đó rửa sạch và để ráo. Để gà thấm gia vị hơn, mình sẽ dùng những cây xiên que có đầu nhọn như thế này, xăm đều lên phần thịt gà. Tiếp theo sơ chế một số nguyên liệu để pha sốt ướp. Mình sẽ cắt hành và tỏi, cho vào cối giã nát. Sau đó thêm vào 2 muỗng canh nước. Mình vắt lấy phần nước để lát nữa ướp thịt nha. Mình không ướp sát hành tỏi để khi ram hành tỏi không bị cháy ha các bạn. Cắt thêm một quả chanh và vắt lấy nước cốt để mình pha vào nước sốt. Nước chanh sẽ làm cho phần thịt gà được mềm hơn. Mình pha nước sốt để ram thịt gồm 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh dầu tỏi phi, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh sữa đặc, 1 muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh bột màu điều đỏ. Hòa tan cho các gia vị hòa trộn vào với nhau. Bây giờ mình cho 2 muỗng canh nước sốt vào thịt gà. Bóp đều cho gà thấm sốt, sau đó mình đem đi chiên. Cho một ít dầu vào chảo. Và mình chiên trên lửa vừa. Cho đến khi thịt gà vàng xém hai mặt như thế này, rồi mình để riêng ra đĩa. Tiếp theo mình đổ phần dầu thừa trong chảo ra và cho gà lại vào trong chảo. Và chan hết phần nước sốt còn lại vào. Thêm 200ml nước dừa nữa. Để lửa nhỏ vừa và mình đậy nắp lại, ram cho gà thấm gia vị. Trong quá trình ram thì mình nhớ trở đều hai mặt để cả hai mặt của miếng gà đều thấm gia vị và lên màu đẹp nha. Sau khoảng 15 phút ram thì món gà đã lên màu đẹp rồi nè các bạn. Phần nước sốt đã cạn dần và rút vào trong thịt gà hết rồi. Các bạn nhớ canh trở và cẩn thận lúc nước sốt cạn nhé, tránh để bị cháy đó. Cả phần da gà và phần thịt gà đều có màu nâu đỏ óng ả, bóng bẩy rất là đẹp mắt, có mùi vị rất thơm nữa. Mình cắt nhỏ và dọn ra đĩa để dùng cơm thôi. Wow, từng miếng thịt gà hấp dẫn quá các bạn ơi. Phần da nâu vàng bóng bẩy đẹp mắt, nhìn thôi đã thèm rồi nè. Không chỉ đẹp mà phần da này còn thấm gia vị, hấp dẫn lắm nha. Phần thịt bên trong mềm mại, mọng nước, không hề bị khô và cũng được thấm đều gia vị. Thịt gà ram rất đặc trưng, mặn ngọt vừa phải, cay nhẹ từ tiêu, tạo nên một cảm giác ngon miệng, kích thích vị giác. Món này thường được ăn kèm với cơm trắng nóng hổi, bao hao cơm luôn nha. Bạn có thể ăn kèm với dưa leo hoặc rau sống nữa. Chắc chắn gia đình bạn sẽ yêu thích và muốn thưởng thức thường xuyên luôn. Chúc các bạn có những bữa ăn thật vui và đầm ấm bên người thân yêu của mình. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video. Hy vọng qua những chia sẻ chi tiết trong video, các bạn có thể tự tin vào bếp và nấu những món ăn thật ngon cho gia đình. Nếu các bạn yêu thích công thức này, hãy nhấn nút like và chia sẻ video cho nhiều người cùng biết đến. Đừng quên đăng ký kênh và bật cái chuông thông báo để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn mới nhất. Nếu có bất kỳ câu hỏi hay góp ý nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình sẽ rất vui khi nhận được phản hồi từ các bạn. Chúc các bạn thành công. Xin
Hôm nay mình sẽ cùng các bạn vào bếp chế biến một món ngon từ thịt gà. Món ăn mới để bạn bổ sung vào thực đơn của bữa cơm gia đình nha. Món này cũng là ý tưởng hay để chúng ta tận dụng được phần nạc ức gà dễ ngán để làm thành món ăn ngon hấp dẫn, lại phù hợp với khẩu vị Việt. Ăn với cơm hay ăn không cũng ngon, người lớn hay trẻ em đều thích. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình dùng 15 gram tỏi băm nhuyễn ra nha. Nguyên liệu chính hôm nay là ức gà. Mình dùng 2 miếng thịt ức gà như thế này, khoảng 400 gram đó các bạn. Mình đã rửa sạch với muối loãng và rượu trắng để bán đi mùi tanh. Bây giờ mình sẽ cắt gà ra ha. Miếng gà này hơi lớn á, nên mình sẽ cắt làm đôi trước nè. Sau đó cắt dọc thành những thanh dài, bề ngang khoảng hơn 1 cm như vậy ha. Cho vô thố ướp luôn nha. Với 400 gram ức gà, mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê bột nêm gà, nửa muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột tỏi. Nếu không có bột tỏi thì các bạn thay thế bằng 2 muỗng cà phê nước tỏi nha. Trộn đều cho gà thấm gia vị. Lưu ý là mình chỉ ướp sơ cho gà thơm chứ không ướp nhiều nha các bạn, vì chút nữa mình còn áo sốt nữa nha. Tiếp theo cho vào một cái trứng gà trộn sơ qua. Rồi mình cho vào 35 gram bột bắp. Rắc vào từ từ cho gà áo đều bột nha. Mình đeo bao tay vào trộn cho dễ nha các bạn. Sau đó thì mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn, trộn lên cho đỡ dính vào nhau đó. Bây giờ mình sẽ đi chiên gà. Cho dầu nhiều một chút để chiên ngập dầu nha các bạn. Thử đũa thấy dầu sôi thì mình cho từng miếng gà vào chiên. Để lửa vừa nha. Khi mới cho vào đó thì các bạn đừng có trộn liền ha. Chờ khoảng 2 phút sau bột cứng lại rồi mình trộn nhẹ cho những miếng gà nó không bị dính vào nhau đó. Trở cho đến khi thấy gà vàng. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra cho ráo dầu ha. Tiếp tục thì chiên cho đến hết nha các bạn. Trong lúc chờ gà nguội bớt đó thì mình pha sốt gồm có 20 gram nước mắm, 1 muỗng canh vung một chút nha. 18 gram đường là cũng 1 muỗng canh vung luôn ha. 1 muỗng canh tương ớt để thêm màu sắc cũng như là vị cay nhẹ cho món ăn. Thêm 1 muỗng canh nước. Khuấy cho đều lên. Mình áo sốt nữa là xong nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho tỏi băm vào phi với lửa nhỏ vừa nha. Khi thấy tỏi săn lại và hơi chuyển vàng đó thì mình cho hết hỗn hợp sốt vào. Khi sốt sôi thì mình chờ sốt hơi sánh lại một chút á, mình cho gà vào. Đảo đều cho sốt áo đều vào gà. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp luôn, rắc mè lên mặt cho thơm. Mình đã hoàn thành xong món ăn rồi đó các bạn. Nhìn hấp dẫn chưa nè.
trình bày ra đĩa và thưởng thức thôi các bạn ơi. Thịt gà mềm, thơm, màu sắc bắt mắt, thấm sốt vừa đủ, thơm mùi nước mắm đặc trưng, vị mặn ngọt và cay nhẹ rất là vừa ăn. Nhờ có lớp mỏng bột áo nên khi chiên, gà vẫn ngọt thịt và không bị khô nha. Món này mình dùng để ăn với cơm rất ngon, làm món nhâm nhi thì hết sảy luôn đó các bạn. Chúc các bạn làm món ăn thật ngon để đổi vị cho bữa cơm gia đình nhé.